Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Xong Một Đời Không Uống. Tập 2. Hạnh phúc ngắn hạn với hạnh phúc bền vững. Trong tập trước, hành trình đã bắt đầu bằng một câu hỏi rất căn bản. Vì sao con người đi tìm hạnh phúc suốt đời mà vẫn thấy khổ? Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, người nghe được mới nhìn lại niềm tin quen thuộc rằng hạnh phúc nằm ở hoàn cảnh bên ngoài, để rồi thấy rằng gốc của vấn đề không nằm ở cuộc đời mà nằm ở tâm. Khi tâm chưa được hiểu đúng thì dù đi đến đâu, khổ vẫn đi theo đó. Khi quan sát đời sống con người, người ta sẽ thấy một điều lặp đi lặp lại qua nhiều thế hệ. Ai cũng tin rằng chỉ cần đạt được một điều gì đó thì mình sẽ ổn. Khi chưa có tiền, người ta tin rằng có tiền là hết khổ. Khi đã có tiền, lại tin rằng phải có tình yêu. Khi đã có tình yêu, lại tin rằng phải thành công, phải có địa vị, phải được công nhận. Mọi giai đoạn, tâm lại treo hạnh phúc của mình lên một cái mốc mới. Và vì thế, hạnh phúc lúc nào cũng ở phía trước, còn hiện tại thì luôn thiếu. Trong bài giảng How to Make Your Life Happy, làm thế nào để cuộc đời trở nên hạnh phúc, Đức Lama Zopa Rinpoche, một bậc Lạt Ma lớn của Phật Pháp Tây Tạng, đã nói rất rõ rằng hạnh phúc không đến từ việc có thêm điều kiện bên ngoài. Ngài không phủ nhận giá trị của đời sống vật chất, nhưng Ngài chỉ ra một sự thật mà con người rất ngại đối diện. Bên ngoài chỉ có thể mang lại cảm giác dễ chịu tạm thời, chứ không thể mang lại sự an ổn lâu dài. Ngài từng nói đại ý rằng, nếu tiền bạc thật sự là nguyên nhân của hạnh phúc, thì người nhiều tiền nhất phải là người hạnh phúc nhất. Nhưng thực tế không phải vậy. Có những người sống trong đầy đủ, nhưng tâm lúc nào cũng bất an, luôn lo sợ mất mát, luôn thấy chưa đủ. Phật Pháp gọi trạng thái này là không biết đủ. Không biết đủ không phải vì thiếu, mà vì tâm luôn hướng ra ngoài và đòi hỏi nhiều hơn. Với người mới học Phật Pháp, rất dễ nảy sinh một hiểu lầm, nghĩ rằng tu tập là phải chối bỏ tiền bạc, tình cảm hay thành tựu. Nhưng điều Đức Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh không phải là từ bỏ, mà là đừng nhầm lẫn giữa phương tiện sống và nguồn gốc hạnh phúc. Tiền là phương tiện, tình yêu là mối quan hệ, thành công là kết quả của nỗ lực. Không cái nào trong số đó tự thân là hạnh phúc. Khi nói đến tình cảm, con người thường đặt rất nhiều hy vọng. Ta tin rằng nếu có một người hiểu mình, thương mình, thì đời sẽ nhẹ. Nhưng trong Phật Pháp, tình cảm gắn liền với một yếu tố rất dễ gây khổ, đó là dính mắc. Dính mắc khác với yêu thương. Yêu thương là mong người khác an vui, dính mắc là muốn người đó phải làm mình hạnh phúc. Khi mang gánh nặng đó đặt lên một con người khác, thì sớm hay muộn, cả hai đều mệt. Đức Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, bất cứ thứ gì mang lại khoái cảm giác quan đều chỉ có tác dụng trong thời gian ngắn. Phật Pháp gọi đó là lạc thọ. Cảm giác dễ chịu. Lạc thọ đến rời đi rất nhanh. Khi nó qua đi, tâm lại rơi vào trạng thái trống trải và con người lại tiếp tục tìm kiếm. Chính vòng lặp này khiến người ta tưởng rằng mình chưa đủ, trong khi thực chất là đang tìm sai cho. Thành công cũng vậy. Khi đạt được một mục tiêu, con người thường cảm thấy vui trong một thời gian, nhưng rồi rất nhanh, tâm lại hướng sang mục tiêu khác. Niềm vui cứ trở nên nhạt. Phật Pháp nhìn hiện tượng này không phải bằng sự phán xét, mà bằng sự hiểu biết về tâm tham. Tâm tham không chỉ là ham tiền hay ham danh, mà là trạng thái luôn muốn nhiều hơn, luôn nghĩ rằng hạnh phúc nằm ở phía trước. Trong bài giảng, Đức Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nếu không hiểu được cơ chế này của tâm, con người sẽ cả đời chạy theo cảm giác, mà không bao giờ chạm tới sự an ổn thật sự. Ngài nói rằng, hạnh phúc chân thật không phụ thuộc vào việc đời sống có đủ hay không, mà phụ thuộc vào việc tâm có được huấn luyện hay chưa. Ở đây, khái niệm huấn luyện tâm rất quan trọng để tránh hiểu sai. Huấn luyện tâm không phải là ép mình suy nghĩ tích cực hay tự trấn an. Huấn luyện tâm trong Phật Pháp là học cách nhìn rõ bản chất của sự việc, để không bị lôi kéo bởi cảm xúc nhất thời. Khi tâm hiểu rằng mọi cảm giác đều vô thường, thì nó không còn bám chặt,
cũng không còn hoảng loạn khi cảm giác thay đổi. Đức Lama Zopa Rinpoche từng nói, ngay cả khi không có nhiều điều kiện thuận lợi, một người vẫn có thể sống hạnh phúc nếu tâm họ biết quay về bên trong. Ngược lại, nếu tâm không được soi sáng bởi trí tuệ, thì dù sống giữa sung túc, khổ đau vẫn luôn ầm ĩ. Đây không phải là lời khuyên mang tính an ủi, mà là kết quả của sự quan sát rất sâu về con người. Tập này không nhằm thuyết phục ai phải buông bỏ đời sống. Nó chỉ nhẹ nhàng chỉ ra rằng tiền bạc, tình cảm và thành công chưa bao giờ là câu trả lời cuối cùng. Khi con người bắt đầu thấy rõ điều đó, họ sẽ thôi đổ lỗi cho hoàn cảnh, thôi đòi hỏi cuộc đời phải đáp ứng mọi mong muốn của mình. Và chính từ giây phút đó, tâm mới có cơ hội chạm vào một loại hạnh phúc khác, lắng hơn, bền hơn, không lệ thuộc vào việc có hay không có điều gì bên ngoài. Theo tinh thần Phật Pháp mà Đức Lama Zopa Rinpoche truyền dạy, sống một đời không uống không phải là tích lũy thật nhiều, mà là hiểu đúng chỗ để đạt hạnh phúc. Khi hiểu đúng, con người không cần chạy quá xa. Họ chỉ cần quay lại, nhìn thẳng vào tâm mình và bắt đầu từ đó. Trong tập tiếp theo, câu chuyện sẽ chuyển sang một tầng sâu hơn. Gốc rễ của khổ đau nằm ở đâu? Thay vì tiếp tục nhìn ra bên ngoài, người nghe sẽ được dẫn quay về quan sát những trạng thái tâm rất quen thuộc trong đời sống hàng ngày, để thấy rằng khổ không phải là điều ngẫu nhiên, mà có nguyên nhân rõ ràng. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.